đất liền chiều nay, mang vong hồn của những người dự quyền trong đồng vọng của gió trời thao thiết, tiếng ngàn đời vì nước xả thân. Có ngọn sóng nào yên lặng đêm nay, đợi ánh trăng thanh bình tan chảy, lấp loáng hồn hiên lòng liệt sĩ, soi trên mặt người ước vọng quê hương. Có ngọn sóng nào vỗ vào đất liền ngày mai, mang phong hồn của những người dự biển, người đã khuất nói với người đã ngóng, biển tổ quốc mình nào phải thủ hoàng. Người đã khuất nói với người đã sống, muôn dặm sơn hà giữ lấy một lòng. Đến thưa gia đình, đồng chí Nguyễn Dương là hội viên Thiếu nhi viên thờ cúng đình và văn kỳ. Thưa toàn thể các đồng chí, nhân dịp kỷ niệm 77 năm ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2024, Hội Cựu chiến binh phường Phú Hòa tổ chức thắp nến tri ân liệt sĩ do gia đình hội viên thờ cúng. Tới dự lễ thắp nến hôm nay, tôi xin nhân giới thiệu đồng chí Phan Văn Thanh, Thành ủy viên Bí thư Đảng ủy phường Phú Hòa, đồng chí Đoàn Minh Châu, Phó Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Phú Hòa, và đại diện đoàn thể của phường, xin giới thiệu đồng chí Vũ Thế Tạo, Chủ tịch Hội Cựu chiến binh, chủ trì buổi lễ. Các đồng chí cấp ủy, ban điều hành khu phố và các đồng chí trong ban chấp hành Hội Cựu chiến binh cùng gia đình người thân liệt sĩ. Sau đây xin mời đồng chí Phan Công Khanh, đồng chí Đoàn Minh Châu và đồng chí Vũ Thế Tạo lên sân thượng. Đồng chịu nặng về thăm lũy tre làng quê hương. Về đây các anh ơi, hãy về đây nằm nghe biển ru, nằm nghe sông Hà. Mãi mãi tự hào với đất mẹ yêu thương. Chưa bao giờ chị kể ai nghe về những đêm chị ngỡ mình hóa sống, quyện chặt vào mơ hồ tiếng vọng tìm anh. Anh đây rồi, dưới ngần ngật biển xanh, đôi mắt thông minh, nụ cười ấm sáng, bộ quân phục hải quân tỏa rạng giữa trùng trùng san hô. Anh ôm chị vào lòng như những ngày xưa, ánh mắt bờ môi nói lời của đứa. Biển cuốn khúc phiêu lên cuồng nhiệt, trăng đầm đìa chim bao. Như chưa từng có trận bão khốc liệt năm nào, nuốt gọn nhà giàn và lòng đại dương sâu thẳm. Vĩnh biệt đất liền chúng tôi đi nhé, vĩnh biệt em và con nữa con yêu. Chị lại vui và tin chắc một điều, anh sẽ trở về như lời đã hứa. Giữa đắm say tiếng thì thầm nho nhỏ, hãy chờ anh, mai mốt anh về. Chưa bao giờ chị kể ai nghe về những đêm hóa sống. Hỡi các anh những linh hồn không tuổi, hỡi các mẹ, các chị, các em, mau đã thơm vào lòng đất biển để ngàn năm còn mãi đưa. Còn bất tử như tượng đài sừng sững giữa phong ba, để đời sau còn nghiêng mình cúi đầu trước những chiến công làm rạng rỡ Việt Nam.